Trong tập trước của hành trình phương Nam, chúng ta đã có dịp ghé thăm mảnh đất Tiền Giang và được cùng Phó Giáo sư ngành lịch sử văn hóa Huỳnh Văn Tới tìm hiểu về chùa Vĩnh Tràng, một ngôi chùa có kiến trúc độc đáo nhất miền Tây Nam Bộ, và được tham quan khu di tích Chiến thắng Rạch Gầm Xoài Mút, một công trình ghi dấu chiến công chống giặc ngoại xâm của dân tộc Việt Nam. Và ở tập video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu những công trình văn hóa lịch sử của tỉnh Đồng Tháp. Và cụ thể đó là những địa điểm nào? Xin mời mọi người cùng theo dõi tập 2 của hành trình phương Nam với tiêu đề Đồng Tháp và những di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một công trình mang đậm dấu ấn lịch sử và văn hóa của miền Tây Nam Bộ. Đó là nhà cổ Huỳnh Thủy Lê, tọa lạc tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp. Được xây dựng từ cuối thế kỷ 19, nơi đây không chỉ sở hữu vẻ đẹp ấn tượng nhờ sự kết hợp hài hòa giữa kiến trúc phương Đông và phương Tây. Du khách khi đến đây còn có cơ hội lắng nghe câu chuyện tình lãng mạn đằng sau ngôi nhà cổ này. Trên chuyến phà mỹ thuận chạy ngang sông Tiền, chàng công tử người Việt gốc Hoa giàu có Huỳnh Thủy Lê đã phải lòng cô thiếu nữ người Pháp xinh đẹp. Nhưng mối tình này không thành do khoảng cách địa vị và nền văn hóa khác nhau. Vào năm 1984, cô thiếu nữ ngày ấy lúc bấy giờ đã 70 tuổi, xuất bản tiểu thuyết Người Tình, kể lại chính cuộc tình buồn của mình và ông Huỳnh Thủy Lê. Cuốn tiểu thuyết này đã nhận giải thưởng văn học danh giá bậc nhất của Pháp, được dựng thành phim và nhận nhiều giải thưởng danh giá. Và để hiểu rõ hơn về nhà cổ Huỳnh Thủy Lê, bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe hướng dẫn viên thuyết trình về ngôi nhà cổ này. Chỉ ngôi nhà này nổi tiếng được đưa vào du lịch và có rất nhiều du khách đến đây là do ông Huỳnh Thủy Lê có yêu bà người Pháp, rồi hai người này mới chung sống 2 năm ở trên Sài Gòn. Cha ông Lê thì không chấp nhận mối tình đó, bắt ông phải đi cưới bà vợ Việt Nam. Rồi sau này chính bà về bên Pháp thành nhà văn, nhớ lại mối tình đó chỉ là tiểu thuyết Người Tình, rồi được ông đạo diễn người Pháp làm thành phim Người Tình. Thì từ khi có cái phim Người Tình thì người ta biết đến nhân vật của Thủy Lê, và có nhiều khách trong nước và khách châu Âu họ tìm đến tham quan ngôi nhà này. Năm bức ảnh bên đó là hình thật của bà người Pháp, cô gái nhỏ ngồi trong lòng người cha là lúc bà 4 tuổi, cha mẹ và 2 người anh trai. Còn bức ảnh bên trên đó là trường École de Sa Đéc, ngày nay là trường tiểu học Trưng Vương ở Sa Đéc, cách nhà này 1 km. Trong một lần lên Sài Gòn học thì bà mới xuống phà Mỹ Thuận. Ông Huỳnh Thủy Lê thì chạy chiếc xe hơi limousine, từ trong xe nhìn ra thấy bà này xinh đẹp mới cảm mến, rồi chủ động xuống xe làm quen, hàng ngày lấy xe hơi đưa rước bà đi học. Rồi cha ông Lê phát hiện ra và không cho cưới bà người Pháp với bà đi nhau. Thứ nhất là câu môn năng hộ đối. Lý do thứ hai là văn hóa của người Hoa khi mà đã chung sống trước hôn nhân là không được cưới. Còn lý do thứ ba là cha của ông đã sắp đặt cho ông có hôn ước với bà vợ còn ông. Sau này về Pháp, bà này thành nhà văn. Không ngờ khoảng hơn 30 năm sau thì tình cờ ông Lê cùng với vợ sang Pháp thăm con thì có gọi điện để hẹn gặp bà này. Và đặc biệt một điều là 30 năm không gặp thì máy điện thoại lên nghe giọng nói ông Lê là bà này nhận ra liền. Bà này rất là xúc động và muốn để lại kỷ niệm đẹp về mối tình đầu của hai người, nên là bà quyết định không gặp. Rồi sau đó ông Lê trở về Việt Nam, chẳng may 2 năm sau thì ông bị đột quỵ qua đời. Lúc bây giờ bà xúc động với một lần nữa, giờ ước ý phải chi cái lần ta gặp ông để cho ông nói cái gì, thì bây giờ không kịp. Rồi bao nhiêu ký ức hùa về và mới nhớ lại mối tình này cho tôi biết. Không ngờ cái quyển tự truyện về mối tình của mình lại đạt giải thưởng cậu vua bên Pháp, chỉ xem tới 43 phim. Rồi được ông đạo diễn người Pháp làm thành phim Người Tình. Phim này có thời lượng 120 phút, lấy rất nhiều bối cảnh quay ở Sài Gòn, chợ lớn, Sa Đéc, Cần Thơ, Hà Tiên. Nhà đã trải qua 129 năm, hầu như vẫn giữ nguyên kiến trúc cổ với 3 di tích chính là Pháp, Việt và Hoa.
không có đau không gì hết. Tiểu thuyết Người Tình và bộ phim cùng tên càng nổi tiếng thì nhà cổ Huỳnh Thị Lê lại càng được nhiều du khách khắp nơi trên thế giới quan tâm và tìm hiểu. Vào năm 2009, nhà cổ Huỳnh Thị Lê đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia. Mỗi năm nơi đây đón tiếp hơn hàng ngàn du khách trong và ngoài nước đến tham quan và trở thành một trong những địa điểm yêu thích nhất tại tỉnh Đồng Tháp. Sau khi tìm hiểu nhà cổ Huỳnh Thị Lê, mình được dẫn đi tham quan một vòng làng hoa nổi tiếng và lâu đời nhất miền Tây Nam Bộ. Đó là làng hoa Sa Đéc, thuộc phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp. Làng hoa Sa Đéc hình thành từ cuối thế kỷ 19. Nơi đây không chỉ cung cấp sản phẩm hoa kiểng đi khắp nước, mà còn xuất khẩu sang các khu vực Đông Nam Á và các nước Ả Rập. Rất giỏi, không gì cũng có thể làm được. Sau khi rời thành phố Sa Đéc, mình đã ghé thăm một địa điểm mang nhiều ý nghĩa lịch sử tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp. Đó là nơi an nghỉ của cụ phó bạn Nguyễn Sinh Sắc, thân sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Với diện tích khoảng hơn 10 hecta, khu di tích mộ cụ Nguyễn Sinh Sắc dù tọa lạc tại trung tâm thành phố Cao Lãnh, song khi bước vào bên trong, chúng ta lại cảm thấy không gian rất yên tĩnh, thanh bình, với khung cảnh rất đổi gần gũi mà thiêng liêng, gắn liền với bao biến cố thăng trầm của lịch sử. Khi vào bên trong khu vực đền thờ, đoàn chúng mình đã thắp hương tưởng niệm để tỏ lòng tôn kính, tri ân cụ Nguyễn Sinh Sắc, một nhà nho yêu nước, thương dân, một nhân cách vô cùng thanh cao, bình dị, suốt cuộc đời không ham danh lợi, người đã có công sinh thành, dưỡng dục cho dân tộc Việt Nam vị lãnh tụ kiệt xuất, đó là Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tại khu vực nhà trưng bày có những hiện vật, tư liệu liên quan đến cuộc đời và sự nghiệp của phó bạn Nguyễn Sinh Sắc. Trong đó nhiều nhất là tư liệu liên quan tới khoảng thời gian cụ ở Cao Lãnh, Đồng Tháp. Đây là khu vực nhà sàn Bác Hồ, được phục chế nguyên mẫu như nhà sàn của Bác ở ngoài Hà Nội. Trong khu di tích này có một góc tái hiện không gian làng cổ Hòa An xưa. Khu vực này có những ngôi nhà gỗ truyền thống của các hộ dân trong làng, những rạch nuôi tôm cá, những vườn cây ăn trái hay những cây cầu khỉ đậm chất miền Tây Nam Bộ. Và đặc biệt trong không gian làng cổ này có những mô hình tái hiện hoạt động lao động sản xuất và sinh hoạt giải trí, giúp chúng ta hiểu hơn về nét đẹp văn hóa trong cuộc sống lao động sản xuất của dân làng Hòa An xưa. Khu vực lăng mộ cụ Nguyễn Sinh Sắc được xây dựng rất kỳ công và mang nhiều ý nghĩa. Ngôi mộ quay về hướng đông, phía trước là hồ sen, được xây dựng theo mô hình ngôi sao 5 cánh,
tượng trưng cho Tổ quốc Việt Nam. Ở giữa hồ là đài sen trắng cách điệu cao gần 7 mét. Hoa sen là biểu tượng của tỉnh Đồng Tháp và cũng tượng trưng cho cuộc đời thanh bạch của cụ Nguyễn Sinh Sắc. Cụ có bạn Nguyễn Sinh Sắc sinh năm 1862, quê ở Làng Sen, xã Kim Tự, ngày nay là xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An. Năm cụ Sắc được 16 tuổi, cụ được nhà nho Hoàng Xuân Đường quê ở làng Hàng Trụ nhập về nuôi và lo nhan hậu. Năm 21 tuổi, cụ Sắc được vợ chồng nhà nho Hoàng Xuân Đường gả với con gái lớn của mình cho cụ, đó là cụ bà Hoàng Thị Long. Và vợ chồng của cụ Sắc có tất cả là 4 người con. Người con gái lớn tên là Nguyễn Thị Thanh, người con trai thứ hai tên là Nguyễn Sinh Kim. Đến năm 1890, bà Long hạ sinh Nguyễn Sinh Cung và Nguyễn Sinh Cung cùng chính là chủ tịch Hồ Chí Minh. Ngày 1894, cụ Sắc tham dự kỳ thi đua năm Giác Ngọ và cụ đỗ cử nhân. Đến năm 1901, cụ tham dự kỳ thi hậu khoa trong số và lần này cụ Sắc đã đỗ khoa bản với tên gọi là Nguyễn Sinh Vi. Đến năm 1909, cụ Sắc được bổ chức tri hùng định nhiệm Tri Viện Bình Khê, tỉnh Bình Định. Nhưng cuộc đời làm quan của cụ Sắc chỉ kéo dài hơn 4 năm. Đến năm 1910, cụ đã từ quan. Năm 1927, cụ Sắc đầu quyết định quay trở lại mảnh đất Hòa An Cao Lãnh và chọn nơi đây làm nơi hoạt động và gắn bó lâu dài. Khi cụ Sắc đi làm Hòa An Cao Lãnh này sinh sống hoạt động, cụ Sắc đã làm nghề dạy học, dạy nghề thuốc, bốc thuốc và chữa bệnh cho bà con ở trong vùng. Bà con ở làng Hòa An coi cụ Sắc như một vị ân nhân, và hơn thế nữa, bà con nơi đây coi cụ như một người thân ở trong gia đình. Nhưng tiếc thay, lần thứ hai cụ Sắc về ở với bà con được khoảng 2 năm, cụ Sắc đã lâm bệnh. Lúc cụ Sắc lâm bệnh nặng, được đông đảo bà con ở làng Hòa An ngày đêm trông rừng chăm sóc lo cho cụ Sắc. Do tuổi cao sức yếu và trải qua 4 ngày đêm lâm trọng bệnh, sức khỏe của cụ ngày càng suy yếu dần. Cụ Sắc đã bị dần và mất vào đêm 26, rạng sáng ngày 27 tháng 10 năm Kỷ Tỵ năm 1920. Cụ hưởng thọ 67 tuổi và cụ mất ở tại mảnh đất Hòa An Cao Lãnh này trong vòng tay của bà con ở tại nơi đây. Người cha mà bạn hết mực kính yêu, người cha mà sau khi ra đi tìm được cuốn nước trở về, bạn chưa được một lần vào thăm, cho dù là thăm mộ hay chỉ thăm lên một người, một ngàn nhang. Trải qua 2 cuộc chiến tranh khốc liệt, bà con ở làng Hòa An Cao Lãnh kiên quyết đứng lên bảo vệ ngôi mộ của cụ Sắc bằng mọi hành động. Với kiến trúc độc đáo và giá trị văn hóa lịch sử sâu sắc, khu di tích mộ cụ Nguyễn Sinh Sắc đã được xếp hạng di tích cấp quốc gia vào tháng 4 năm 1992 và trở thành một địa điểm du lịch nổi tiếng của xứ sen hồng Đồng Tháp. Hôm nay mình sẽ nghỉ chân tại khách sạn Sao Mai thuộc phường 2 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp. Khách sạn này được xây dựng theo phong cách châu Âu và có chỗ đậu xe khá là rộng rãi. Đây là thẻ phòng của mình. Bây giờ mình sẽ vào trong để nhận phòng nha. Đây rồi, tới phòng của mình rồi. Nhìn khá là rộng rãi và đầy đủ tiện nghi. Sau nhà cổ Huỳnh Thị Lê và khu di tích mộ cụ phó bản Nguyễn Sinh Sắc, hành trình Phương Nam sẽ tiếp tục tìm hiểu những công trình văn hóa lịch sử nào của tỉnh Đồng Tháp đây. Xin mời mọi người cùng theo dõi tập 3 của hành trình Phương Nam vào video sau nha.